Hello mọi người nha, chào mừng mọi người đã quay trở lại channel review trên kênh YouTube của mình. Hôm nay thì mình sẽ review cho mọi người một sản phẩm, đó chính là một cái túi chè khô nha mọi người. Chè này là chè Tân Cương nha. Đây. Đây nha. Cái này là chè Thủy Thuật, xóm Lai Thành, xã Phúc Diều, thành phố Thái Nguyên. Chè này thương hiệu của nó là chè tôm nõn. Đây nhá, chè này ở bên trong của nó, đây một cái lớp bọc bên ngoài của nó sẽ là màu vàng, và bệt chè khô này thì sẽ là bên trong nó đóng gói tiện ích như thế này, để mỗi lần pha thì mọi người sẽ dùng một gói như thế này luôn nha. Đây, giá của mỗi cái túi chè này thì nó rất là rẻ. Tại vì nó là cái túi mini ấy, nên là nó sẽ rất là rẻ nha mọi người. Và mỗi lần mua thì mình nghĩ là mọi người sẽ mua nhiều túi luôn một lúc. Đây nha. Cái túi chè này thì mình thấy ở trên Shopee nó cũng có bán nè mọi người. Thì làm đây sao cho cái chữ này cho nó xếp lần được nó dài á, mà nó cứ tẻ tẻ. Bây giờ ở trên thị trường thì nó sẽ bán rất là nhiều loại chè khác nhau. Và mọi người làm sao anh?
Anh Sáng nay giờ làm gì? em mới làm cái này cái thứ hai thôi đấy. Em đâu mà. Người này trên đây nhiều sau rồi cũng buồn đi. Là nó buồn ngủ ấy. Cái gì bây giờ anh nói nữa? Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết video review về cái túi chè khô này của mình nha. Hẹn gặp lại mọi người vào những video tô màu tiếp theo trên kênh của mình. Mọi người nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách cho mình xin một lượt like, một lượt share cũng như là một lượt đăng ký kênh nha. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.